Đầu năm 2025, sự ra đi đột ngột của nữ phát thanh viên Oh Joanna tại đài NBC vào tháng 9 năm 2024 đã gây chấn động dư luận Hàn Quốc. Đặc biệt là sau khi tờ Mail Newspaper công bố bức di chúc dài 17 trang của cô. Việc di chúc được công khai sau 4 tháng kể từ ngày Joanna qua đời đã làm dấy lên nghi vấn về việc đài NBC có thể đã che giấu thông tin và thao túng dư luận. Liệu có ẩn khuất nào đằng sau bi kịch của nữ phát thanh viên trẻ tuổi tài năng này? Bức di chúc 17 trang kia chứa đựng những nội dung gì mà lại gây chấn động đến vậy? Và trách nhiệm của đài NBC trong sự việc đau lòng này đến đâu? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá câu chuyện đầy bí ẩn về sự ra đi của Oh Joanna và những bí mật ẩn giấu đằng sau bức di chúc 17 trang. Trước khi đi vào chi tiết, đừng quên like và subscribe kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Và bây giờ, xin mời các bạn cùng theo dõi. Oh Joanna, sinh năm 1996, là một gương mặt tài năng và triển vọng. Cô tốt nghiệp khoa viết sáng tạo tại Học viện Nghệ thuật Seoul danh tiếng. Con đường sự nghiệp của Joanna bắt đầu chuyển hướng sang giải trí vào năm 2017, khi cô giành giải thưởng Emoso Beauty Award tại buổi thử giọng do YG Entertainment tổ chức. Tiếp nối thành công năm 2019, Joanna lọt vào top 5 cuộc thi Hoa hậu truyền thống Hàn Quốc Miss Jeongyang. Tuy nhiên, thay vì lựa chọn con đường trở thành diễn viên hay ca sĩ, Joanna lại quyết định thử sức với vai trò phát thanh viên và gia nhập đài NBC. Tại đây, cô nhanh chóng khẳng định được vị trí của mình, trở thành một trong những MC thời tiết hàng đầu và là gương mặt đại diện quen thuộc của đài trong nhiều năm. Tháng 12 năm 2024, gia đình Oh Joanna xác nhận với truyền thông về sự ra đi của cô ở tuổi 28. Theo thông tin ban đầu từ gia đình, Joanna qua đời vào tháng 9 năm 2024 do ngừng tim đột ngột sau khi nhiễm virus ở dây thần kinh răng sau một tai nạn gãy xương mặt trước đó. Tuy nhiên, đến ngày 27 tháng 1 năm 2025, tức 28 Tết âm lịch, tờ Mail Newspaper đã công bố thông tin gây chấn động, trái ngược hoàn toàn với những gì được công bố trước đó. Theo Mail Newspaper, sự ra đi của Oh Joanna không phải do biến chứng y khoa, mà là do cô chọn kết thúc cuộc sống của mình. Tờ báo này sau khi tiếp cận gia đình nạn nhân đã xác nhận rằng Joanna để lại một bức di thư trước khi qua đời vào ngày 15 tháng 9 năm 2024. Bức di thư được tìm thấy trong phần ghi chú trên điện thoại của Joanna, dài 17 trang với tổng cộng 2.750 ký tự, đã được gia đình và cảnh sát phát hiện sau khi cô mất. Nội dung bức di thư đã phơi bày một thực tế nghiệt ngã mà Oh Joanna phải đối mặt: nạn bắt nạt tại nơi làm việc. Theo đó, từ tháng 3 năm 2022, không lâu sau khi gia nhập NBC với tư cách cộng tác viên vào tháng 5 năm 2021, Joanna đã liên tục bị hai đồng nghiệp quấy rối và bắt nạt. Một phát thanh viên thời tiết thường xuyên đổ lỗi cho cô vì những sai sót của họ, trong khi người còn lại tỏ thái độ ghen tị và cáo buộc Joanna thiếu tôn trọng tiền bối chỉ vì cô đã sửa những thông tin dự báo thời tiết không chính xác. Không dừng lại ở đó, Joanna còn thường xuyên bị các đồng nghiệp giữ lại văn phòng sau giờ làm để dạy dỗ. Thậm chí, khi chương trình You Quiz on the Block của TVN mời cô tham gia, Joanna lại phải hứng chịu sự công kích và chế giễu từ chính những người đồng nghiệp của mình. Tờ Mail Newspaper xác nhận rằng họ đã thu thập được rất nhiều tin nhắn và bản ghi âm chứng minh việc các MC thời tiết khác liên tục bắt nạt, chê bai Joanna vì thiếu kỹ năng và nhiều lý do khác. Trước những bằng chứng không thể chối cãi về việc con gái bị bắt nạt tại nơi làm việc, gia đình Oh Joanna đã quyết định hành động. Ngày 23 tháng 12 năm 2024, họ đã đệ đơn kiện lên tòa án quận trung tâm Seoul, yêu cầu bồi thường thiệt hại do hành vi bắt nạt nơi công sở gây ra. Gia đình cho biết Joanna đã phải chịu đựng sự lăng mạ và quấy rối bằng lời nói trong suốt 2 năm, từ tháng 10 năm 2021 cho đến khi qua đời vào tháng 9 năm 2024. Quyết định công khai vụ việc được đưa ra sau khi gia đình phát hiện những dòng nhật ký và tin nhắn đau lòng của Joanna. Kênh truyền hình tổng hợp Channel A đưa tin,
Gia đình Ojoanna hiện đang giữ một bản ghi âm. Trong đó cô đã trình bày với các quan chức NBC về những hành vi ngược đãi mà mình phải chịu đựng. Bản ghi âm này được xem là bằng chứng quan trọng để xác định danh tính những kẻ bắt nạt và làm sáng tỏ sự thật đằng sau những cáo buộc. Trong cuộc phỏng vấn với Channel A, một thành viên gia đình Ojoanna cho biết: "Chúng tôi có bản ghi âm của 4 người và với một trong số họ, Joanna đã có cuộc trò chuyện thẳng thắn kéo dài 1 tiếng rưỡi. Toàn bộ nội dung cuộc nói chuyện cũng như quá trình tư vấn đều được Joanna ghi âm lại." Người thân này tiết lộ thêm: "Trong bản ghi âm, Joanna đã chia sẻ về việc bị một đồng nghiệp dự báo thời tiết bắt nạt, đồng thời tìm kiếm lời khuyên. Cô ấy nói: 'Em cảm thấy rất đau đớn, những lời lẽ đó quá sức bạo lực. Đây có phải là hành vi bắt nạt nơi công sở không? Hay là lỗi của em?'" Hiện tại, gia đình đang cân nhắc việc có công bố các bản ghi âm này hay không, tùy thuộc vào kết quả điều tra nội bộ của NBC. Thêm vào đó, chương trình điều tra Crime Chief của JTBC trong số phát sóng ngày 31 tháng 1 năm 2025 cũng tiết lộ về một nhóm trò chuyện Kakao Talk có sự tham gia của 4 người dẫn chương trình dự báo thời tiết. Tại đây, họ đã sử dụng những lời lẽ miệt thị gọi Ojoanna là điên rồ và đồ giả tạo. Một trong số họ thậm chí còn viết: "Ôi Joanna hoàn toàn điên rồ, cô ta bốc mùi." Còn ít đó đã nói lại khi chúng ta chú ý đến cô ta. Ngay cả Yeon Jin, nhân vật phản diện trong phim The Glory, nổi tiếng với hành vi bắt nạt, cũng còn giỏi diễn trò hơn. Cô ta chỉ đóng vai nạn nhân, chúng ta mới là nạn nhân thực sự. Ngày 3 tháng 2 năm 2025, trong chương trình Newsfighter của JTBC, một thành viên gia đình cố phát thanh viên Ojoanna đã có những chia sẻ gây xúc động về khoảng thời gian khó khăn mà cô phải trải qua trước khi qua đời. Gia đình tiết lộ rằng Joanna đã từng 2 lần cận kề cái chết trước khi thực sự ra đi vào ngày 15 tháng 9. Lần đầu tiên là vào ngày 6 tháng 9 năm 2024, sau đó là một lần khác. Cuối cùng, con bé đã không qua khỏi vào ngày 15 tháng 9. Người này nghẹn ngào nói với JTBC. Gia đình cũng cho biết thêm, Joanna đã phải tìm đến hơn 10 phòng khám tâm thần và được kê đơn thuốc điều trị. Theo lời kể của người thân, kẻ bắt nạt Joanna nhiều nhất được xác định là A, người chiếm tới 98% các hành vi bạo hành tinh thần. 3 người còn lại đóng vai trò đồng phạm, góp phần làm cho tình hình trở nên tồi tệ hơn. Joanna thường xuyên gọi điện về nhà trong nước mắt, kể về những gì mình phải chịu đựng. Cả gia đình đều biết con bé phải đến bệnh viện thường xuyên vì quá căng thẳng. Mọi chuyện bắt đầu từ khi Joanna thay thế A trong một chương trình do A đến muộn. Đó là khởi đầu cho chuỗi ngày đen tối của con bé. Người thân đau xót chia sẻ. Hành vi bắt nạt của A được che đậy một cách tinh vi dưới vỏ bọc quan hệ tiền bối hậu bối. A liên tục sử dụng những lời lẽ xúc phạm, thao túng tâm lý Joanna bằng cách đổ lỗi, im lặng một cách độc hại, thậm chí lập nhóm chat công việc riêng mà không có sự tham gia của Joanna. Những người bị nghi ngờ là thủ phạm hoặc đồng lõa trong vụ bắt nạt Ojoanna tại nơi làm việc đều là các phát thanh viên thời tiết kỳ cựu. Trước làn sóng phẫn nộ từ dư luận, tất cả đều đã khóa phần bình luận trên mạng xã hội, chuyển các video YouTube sang chế độ riêng tư và giữ im lặng tuyệt đối. Tuy nhiên, công chúng vẫn không ngừng lên án và phản đối các chương trình mà họ tham gia. Ngày 31 tháng 1 năm 2025, kênh YouTube Garociero Research Institute đã công bố một đoạn ghi âm từ một nhân viên đài NBC. Người này tiết lộ rằng Park Ha-myung và Kim Ga-yeon là 2 cái tên thường xuyên bắt nạt cố phát thanh viên Ojoanna. Đặc biệt, Kim Ga-yeon còn bị cáo buộc cố tình chia rẽ mối quan hệ giữa Joanna và MC Jang Sung-kyo, một đồng nghiệp thân thiết của cô tại NBC. Theo đó, Ga-yeon đã gọi Joanna là kẻ nói dối và sử dụng nhiều lời lẽ xúc phạm nặng nề, khiến Jang Sung-kyo sau đó phải trực tiếp chất vấn Joanna. Sau khi thông tin này được công khai, Kim Ga-yeon đã phải hứng chịu làn sóng chỉ trích dữ dội. Ngày 1 tháng 2 năm 2025, phần bình luận của bản tin thời tiết do cô dẫn đã bị vô hiệu hóa do lượng bình luận tiêu cực quá lớn. Mặc dù NBC vẫn tiếp tục sử dụng những người này trong các chương trình dự báo thời tiết trên bản tin thời sự, một số chương trình khác đã bắt đầu có động thái loại bỏ những cá nhân liên quan. Trước sức ép từ dư luận, Kim Ga-yeon
đã tự nguyện rút khỏi chuyên mục trong chương trình Good Morning FM with Tay của đài NBC FM for You. Kênh YouTube Dân Hen Review cũng tạm dừng đăng tải nội dung mới cho đến khi có kết quả điều tra. Bên cạnh đó, chương trình web Johnson Dabang đang cân nhắc việc có tiếp tục hợp tác với cô trong mùa tiếp theo hay không. Nghiêm trọng hơn, khả năng Kim Ga-yeon bị bãi nhiệm khỏi vị trí đại sứ quảng bá của thành phố Paju cũng đang được xem xét. Theo Ocean, chính quyền thành phố Paju đã nhận thức được tình hình và đang thảo luận về việc bãi nhiệm do cô không còn đáp ứng đủ điều kiện để thực hiện vai trò này. Theo điều 5 của quy chế vận hành đại sứ quảng bá thành phố Paju, một cá nhân có thể bị bãi nhiệm nếu tự nguyện từ chức, không thực hiện hoạt động quảng bá mà không có lý do chính đáng, làm tổn hại đến danh dự và phẩm giá của đại sứ, hoặc gặp hoàn cảnh đặc biệt khiến việc duy trì chức vụ trở nên khó khăn. Với những cáo buộc nghiêm trọng về hành vi bắt nạt nơi công sở, Kim Ga-yeon đang đứng trước nguy cơ bị loại khỏi ngành truyền hình. Hiện tại, chương trình Kick a Goal vẫn đang theo dõi sát sao tình hình trước khi đưa ra quyết định cuối cùng. Trong khi đó, Ủy ban điều tra đặc biệt của NBC sau cuộc họp đầu tiên vào ngày 5 tháng 2 năm 2025 đã chính thức bắt đầu quá trình điều tra. Kết luận của Ủy ban sẽ là yếu tố then chốt quyết định hướng đi tiếp theo của vụ việc. Về phía MC Jang Sung-kyu, anh đã lên tiếng thanh minh trước những cáo buộc cho rằng anh phớt lờ hành vi bắt nạt Oh Yoon-na tại nơi làm việc. Ngày 5 tháng 2 năm 2025, trên trang cá nhân, anh viết: "Tôi chỉ biết tin về sự ra đi của cô ấy vào tháng 12 và đã âm thầm bày tỏ lòng tiếc thương. Dù đã muộn, tôi vẫn hy vọng những khúc mắc của cô ấy sẽ được làm sáng tỏ để cô ấy có thể yên nghỉ và mong gia đình cô ấy tìm thấy sự bình yên. Nếu có bất kỳ điều gì tôi có thể làm để hỗ trợ, tôi sẽ cố gắng hết mình." Anh cho biết có nhiều thông tin sai lệch liên quan đến mình. Dù cảm thấy khó chịu, anh nhận thấy điều đó không thể so sánh với nỗi đau của người đã khuất và gia đình, nên đã chọn cách im lặng. Tuy nhiên, các bình luận tiêu cực ngày càng gia tăng, buộc anh phải lên tiếng. MC Jang Sung-kyu bày tỏ: "Gia đình tôi đã trở thành mục tiêu của những bình luận ác ý. Để bảo vệ họ, tôi đã giới hạn phần bình luận, chỉ cho phép những người theo dõi được bình luận. Nhưng đáng tiếc, điều này lại khiến tôi bị chỉ trích nặng nề hơn, khi nhiều người cho rằng đó là hành động nhận tội. Tôi không mong muốn thanh minh cho bản thân trước khi những uẩn khúc của Oh Yoon-na được làm sáng tỏ. Tuy nhiên, tôi chân thành mong mọi người hãy dừng việc nhắm sự thù ghét vào gia đình tôi." Trước đó, kênh YouTube Viện Nghiên cứu Garo Zero đã công bố một đoạn ghi âm cuộc gọi, được cho là với một nhân viên nội bộ của NBC. Trong đoạn ghi âm này, người này khẳng định MC thời tiết Kim Ga-yeon đã cố tình gây căng thẳng giữa Oh Yoon-na và Jang Sung-kyu. Kim Ga-yeon từng làm việc cùng Jang Sung-kyu trong một chương trình buổi sáng. Cô ta biết rằng Jang và Oh Yoon-na thường xuyên tập thể dục cùng nhau và có mối quan hệ khá thân thiết. Vì vậy, cô ta đã nói với Jang: "Con bé đó là kẻ dối trá, nó chẳng có..." cùng nhiều lời lẽ miệt thị khác. Nghe vậy, Jang đã trực tiếp chất vấn Oh Yoon-na: "Anh nghe nói em là kẻ dối trá", khiến cô ấy vô cùng sốc. Khi Oh Yoon-na hỏi: "Ai nói vậy?", Jang trả lời: "Kim Ga-yeon nói với anh như thế." Chính tiết lộ này đã khiến Jang Sung-kyu phải đối mặt với làn sóng chỉ trích dữ dội từ công chúng. Sau khi thông tin về sự ra đi của Oh Yoon-na được lan truyền, nhiều cựu phát thanh viên dự báo thời tiết của NBC đã lên tiếng tố cáo tình trạng quấy rối tại nơi làm việc tại đài truyền hình này. Cựu phát thanh viên Bae Soo-yeon chia sẻ trên mạng xã hội: "Tình trạng này vẫn không thay đổi từ khi tôi rời NBC. Là một phát thanh viên thời tiết tự do, không ai lắng nghe những gì tôi nói." Cô nói thêm: "Công việc và nơi làm việc là điều tôi yêu quý, nhưng tôi đã chứng kiến mặt trái của nó. Tôi đã hy vọng mọi thứ sẽ thay đổi, nhưng thật sốc khi thấy mọi chuyện vẫn như cũ." Bae Soo-yeon gia nhập NBC với tư cách phát thanh viên dự báo thời tiết vào năm 2005, rời đài vào năm 2010 và hiện đang hoạt động tự do. Park Eun-ji, một cựu phát thanh viên thời tiết khác của NBC, cũng bày tỏ sự đồng cảm trên mạng xã hội, chia sẻ bài báo về việc phát hiện di thư của Oh Yoon-na. "Là một cựu phát thanh viên của NBC, lòng tôi trĩu nặng." Cô viết. Park Eun-ji, người đã làm việc tại NBC từ năm 2005 đến năm 2013 trước khi chuyển sang làm việc tự do, chia sẻ thêm:
Tôi đã chịu đựng 7 năm khắc nghiệt đó, vì vậy tôi hiểu. Tôi biết nỗi đau đó đáng sợ và cô đơn đến nhường nào. Tôi rất tiếc vì không thể giúp đỡ gì hơn. Văn hóa bắt nạt tại nơi làm việc vốn đã ăn sâu bám rễ, cần phải được phơi bày và chấm dứt hoàn toàn. NBC, trước những cáo buộc này, đã lên tiếng tuyên bố rằng Oyoanna chưa bao giờ chính thức báo cáo bất kỳ khiếu nại nào về quấy rối tại nơi làm việc với bộ phận có trách nhiệm xử lý vấn đề này. Đại diện NBC khẳng định, người quá cố chưa từng thông báo với bất kỳ bộ phận liên quan nào như văn phòng tư vấn nhân sự hay bất kỳ quản lý nào về các vấn đề lo ngại hay trường hợp bị quấy rối tại nơi làm việc. NBC luôn xử lý nghiêm các hành vi quấy rối tại nơi làm việc. Nếu nhận được báo cáo từ nhân viên hoặc cộng tác viên, công ty sẽ lập tức mở cuộc điều tra. Đài truyền hình này cũng công bố kế hoạch thành lập một ủy ban điều tra độc lập do một chuyên gia bên ngoài đứng đầu để làm rõ nguyên nhân tử vong của Oyoanna và tìm ra sự thật đằng sau vụ việc. Tuy nhiên, những nghi ngờ về trách nhiệm của NBC không dừng lại ở đó. Chỉ trong vòng chưa đầy một tuần, đài đã phải đối mặt với 3 vụ kiện pháp lý từ một cá nhân ẩn danh, cáo buộc Oyoanna bị quấy rối nghiêm trọng tại nơi làm việc. Ngoài ra, một bài đăng trên cộng đồng trực tuyến tiết lộ rằng một người dùng đã báo cáo NBC với cảnh sát vì vi phạm đạo luật trừng phạt tai nạn nghiêm trọng liên quan đến cáo buộc quấy rối tại nơi làm việc. Bằng chứng đã được chuyển đến đồn cảnh sát Mapo ở Seoul để tiến hành điều tra. Vụ việc này vượt qua ngoài phạm vi quấy rối thông thường tại nơi làm việc và có thể liên quan đến việc ban quản lý vi phạm nghĩa vụ đảm bảo an toàn và sức khỏe cho nhân viên. Tác giả bài viết lập luận, đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết phải xem xét kỹ lưỡng về mặt pháp lý để xác định khả năng áp dụng đạo luật trừng phạt tai nạn nghiêm trọng. Tác giả cũng tuyên bố đã báo cáo hành vi quấy rối Oyoanna cho cảnh sát và Bộ Lao động và Việc làm. Người này cũng đã nộp đơn tố cáo Chủ tịch NBC An Hong-jun, các trưởng phòng của công ty và các đồng nghiệp của Oyoanna với các cáo buộc bao gồm kích động tiêu hủy bằng chứng, sơ suất trong công việc dẫn đến sự ra đi của cô và vi phạm đạo luật trừng phạt hành vi theo dõi. Bi kịch thương tâm của Oyoanna cùng với cuộc điều tra đang diễn ra về các cáo buộc bắt nạt tại nơi làm việc đã làm dấy lên làn sóng kêu gọi cải thiện điều kiện làm việc cho người lao động tự do trên khắp cả nước. An Qui-ryong, người phát ngôn của đảng Dân chủ đối lập DPK tại Hàn Quốc, đã lên tiếng thúc giục NBC không được làm ngơ trước nỗi đau không thể diễn tả bằng lời của những người lao động tự do, đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết phải xóa bỏ các hoạt động tuyển dụng bất hợp pháp. Bà phát biểu, chúng tôi kêu gọi các đài truyền hình, bao gồm cả NBC, cải thiện cơ cấu tuyển dụng bất thường và bất hợp pháp. Đây là cơ hội để chúng ta xem xét lại tình trạng tuyển dụng lao động không thường xuyên, vốn đang lan rộng trong ngành truyền hình. Theo một cuộc khảo sát do nhóm vận động lao động dân sự Gapcho 119 thực hiện, với sự tham gia của 1.000 nhân viên văn phòng từ ngày 2 tháng 12 đến ngày 11 tháng 12 năm 2024, có đến 27,4% số người được hỏi cho biết họ đã ký hợp đồng lao động tự do bất hợp pháp trong quá trình làm việc. Hơn một nửa, 57% cho biết họ đã gặp phải những bất lợi liên quan đến mức lương tối thiểu và 4 loại bảo hiểm chính. Trong khi 46,9% cho biết họ chưa từng nhận được bất kỳ khoản bồi thường nào cho những thiệt hại đó. Đáng chú ý, 44,9% số người được hỏi cho biết họ không hề hay biết rằng người lao động tự do không được bảo vệ theo đạo luật tiêu chuẩn lao động và không thể nộp đơn khiếu nại về tình trạng bắt nạt tại nơi làm việc. Luật sư Kwon Du-seok, trưởng nhóm chính sách của Gapcho 119 nhấn mạnh, tất cả người lao động, bất kể loại hình công việc và điều kiện làm việc, đều phải được bảo vệ bởi luật lao động cơ bản, bao gồm quyền gia nhập công đoàn, quyền được bảo vệ khỏi sự đối xử bất công, phân biệt đối xử và bắt nạt tại nơi làm việc. Gapcho 119 cũng nhấn mạnh sự cần thiết của việc Hàn Quốc phê chuẩn Công ước về bạo lực và quấy rối của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO. Công ước này công nhận quyền của tất cả mọi người, bao gồm cả những người làm việc tự do, được làm việc trong một môi trường không có bạo lực và quấy rối. Câu chuyện về Oyoanna không chỉ là một bi kịch cá nhân, mà còn là hồi chuông cảnh tỉnh về vấn nạn bắt nạt nơi công sở, đặc biệt đối với những người lao động tự do, những người thường xuyên phải đối mặt với sự bấp bênh và thiếu sự bảo vệ pháp lý đầy đủ. Vụ việc này làm rõ tầm quan trọng của việc xây dựng một môi trường làm việc lành mạnh, tôn trọng và công bằng, nơi mọi người đều được đối xử bình đẳng và có cơ hội phát triển. Đồng thời,
nó cũng nhấn mạnh sự cần thiết trong việc hoàn thiện hệ thống pháp luật để bảo vệ tất cả người lao động, bất kể loại hình công việc của họ là gì. Vậy bạn nghĩ gì về vụ việc này? Liệu có giải pháp nào để ngăn chặn những bi kịch tương tự trong tương lai? Hãy chia sẻ suy nghĩ và quan điểm của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé. Đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án để theo dõi những diễn biến mới nhất của vụ án này, cũng như khám phá những câu chuyện khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.